Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Hôm nay Bình Khuyên lại tiếp tục chia sẻ thêm một món sườn ngon. Đó là sườn lắc tỏi ớt hay là sườn xóc tỏi ớt, sườn rang tỏi ớt. Hơi the cay cay một chút xíu thôi. Món này sẽ được ăn cùng với cơm. Bây giờ sẽ cùng vào bếp làm món ăn cho gia đình. Món ngon từ thịt sườn. Đây là thịt sườn heo. Khi mua mình lựa những cái sườn nào mà có cái xương bên trong nhỏ và có sụn thì ăn sẽ ngon hơn, như những cái miếng này. Hôm nay mình làm 1 kg. Nguyên liệu đơn giản chỉ có 15 g gừng, ớt thì cay hoặc là không cay đều được, tức là ớt sừng đó, và 1 củ tỏi. Sườn sau khi mình rửa qua 2 lần nước. Nếu như mà ướp để lâu thì sẽ rửa bằng nước lạnh. Tuy nhiên hôm nay mình ướp nấu liền, mình sẽ rửa bằng nước nóng từ vòi 60 độ C. Cho vào đây 1 muỗng canh muối, 1 muỗng canh đường. Mình múc vung lên 1 lít nước nóng, tức là nước 60 độ C, nước nóng từ vòi đó. Nếu không có thì mình có thể nấu sao cho ngập thịt. Chanh hoặc là giấm, 2 muỗng canh. Mình đảo sườn rồi cắt nhỏ ra, tùy theo anh chị em và các bạn thích cắt lớn nhỏ, và nên cắt vuông khoảng 3 hoặc là 4 cm. Nhớ bỏ cái mỡ đi. Riêng cái miếng sườn này, đây là miếng sườn mà nó có một cái lớp thì mình sẽ lột ra để chút nữa mình ướp gia vị nấu nó thấm, đồng thời là khi mình ăn không bị dai. Sau khi cắt xong mình sẽ ngâm ở đây khoảng 5 phút, sau đó rửa và để ráo. Sườn sau khi để ráo nước, bột nêm gà 1 muỗng canh, 1/2 muỗng cà phê đường. Nếu mình ăn mặn thì cho 1 muỗng cà phê muối. Cái này mình ăn không mặn, mình cho 1/2 muỗng cà phê. 1 muỗng canh dầu hào, 1/8 muỗng cà phê bột ngọt. Xóc đều. Ướp trong vòng từ 15 phút trở lên. Có thể bằm hoặc là cho vô cối xay. Mình xay cho nhanh, tỏi với gừng sẽ xay chung. Như vậy là xong rồi đó. Cho riêng ra rồi xay ớt. Cái này cho nhiều ớt á, nó mới cay ngon. Do là nhà có con nít thành thử mình không có cho nhiều ớt. Sau khi ướp sườn được 15 phút, mình sẽ cho dầu vô khoảng 1 cm. Càng nhiều dầu thì sẽ đỡ hao dầu. Anh chị em và các bạn sẽ chuẩn bị một cái rây để chút xíu nữa mình vớt tỏi ra. Không cần phải đợi dầu nóng lắm, mình cho gừng, tỏi vô. Ban đầu để lửa lớn chút xíu để bay hơi nước lên đó. Sau đó mình để xuống trung bình thôi. Để lửa nhỏ xuống để tỏi không bị đắng. Rồi mình cứ đảo. Khi tỏi bắt đầu nhẹ tay, mình sẽ nâng lửa lớn để 1 phút cuối cùng mình đổ cái tỏi ra cho tỏi nó không bị ngấm dầu. Rồi bây giờ tỏi như vậy là đổ ra được nè. Anh chị em và các bạn nhớ đừng có để đậm quá là tỏi bị đắng. Bởi vì khi mình đổ ra đó, tỏi nó sẽ nâu thêm một chút. Và tỏi nâu giòn lên. Cho lại dầu ăn. Mình cho khoảng 3 muỗng canh tinh bột bắp. Đảo cho sườn thấm một lớp. Mình cho tinh bột bắp, thứ nhất là làm cho miếng sườn giòn, thứ hai nữa khi chiên không bị khô, thứ ba nữa là không bị văng. Khi dầu nóng mình cho 1 muỗng cà phê tinh bột bắp. Cũng giống như những lần trước mình Khuyên chia sẻ cách chiên không bị nổ văng dầu, tức là mình sẽ cho bột khô rồi đánh ra. Lần lượt cho sườn vô chiên ở lửa lớn. Với 1 kg sườn này mình chiên làm 2 lần. Và chiên cách này thì không có bị văng dầu. Sau khi chiên mình thấy nó hơi bắt đầu nâu vàng, đảo lại nha.
Rồi hạ lửa nhỏ xuống. Bếp chính số mình để số 6. Chị em và các bạn thỉnh thoảng nhớ trở nha, để cho cái sườn nó không có bị ra máu đỏ. Cũng như nhớ là mình cho nhiều dầu để không có bị hút dầu, đồng thời là mình cho nhiều dầu để cho sườn nó ngập trong dầu nè, thì nó không có bị ra cái máu đỏ. Anh chị em và các bạn nào không thích ăn dầu mỡ cũng có thể cho vô nồi chiên không dầu. Mình chiên qua như vậy thì sẽ không có phải bị nhiều dầu đó. Bây giờ kiểm tra. Khi mình xăm đũa vào nè, thấy cái miếng thịt nó chín mềm rồi và không bị ra máu, tức là thịt đã chín. Thì lúc này mình tăng lửa lớn lên để thịt nó giòn bên ngoài, đồng thời là không bị dai, không bị cứng. Đó, mình tăng lửa thiệt lớn lên. Bếp chính số để số 9 để cho nhả dầu và rỡ đều. Quá chừng đẹp luôn, hấp dẫn. Tiếp tục chiên cũng cho bột khi dầu nóng và đánh ra. Sau đó lần lượt cho sườn. Rồi cứ tiếp tục chiên giống lúc nãy nha. Nhớ là sau khi vớt ra rồi thì lúc đó mình mới tắt lửa để cho miếng sườn của mình không có bị thấm hút dầu. Quá chừng ngon luôn. Sau khi chiên xong, chảo dầu của mình vẫn sạch. Có thể tận dụng chiên thêm khoảng 1 hoặc là 2 lần nữa. Lúc này chảo đang nóng, mình để lửa lớn luôn. Cho ớt. Mình đảo nhanh qua. Có thể cho một chút dầu ăn để cho ớt lên màu đẹp. Sau đó để lửa nhỏ xuống cho sườn. Anh chị em và các bạn sẽ xóc. Sau đó cho tỏi. Và tắt bếp. Lắc đều. Thì tỏi ớt bám đều lên trên sườn. Ngon chưa? Và như vậy là Vành Khuyên vừa chia sẻ xong đến cô bác anh chị em và các bạn món sườn xóc tỏi ớt hay là sườn lắc tỏi ớt. Và chúc nhà nhà có thêm món ngon để ăn cùng với cơm. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Tiếp tục Vành Khuyên sẽ chia sẻ nhiều hơn các món ăn với lại thịt sườn heo. Ngon quá chừng nè.